bạn quay trở lại với mobile game. Sau đây là series game Đại chiến người khỏe. Bắt đầu. Chết rồi. Đấy, nó phóng được đấy. Trời, siêu chưa, chuẩn được. Ui, nó nhảy. Nhảy này. Cho nhá nữa, tốt rồi. Làm nhá nữa. Ui, phóng được. Phóng được đi, phút đi. Bành xa. Chiến thuật, set shot. Ngắm chuẩn vào, set shot. Bắn vào, đấy. Headshot, chuẩn luôn. Tuyệt vời. Tiếp tục. Bắn vào đâu. Ôi trời ơi. Ui, tí nữa bắn trúng đầu mình. Tiếp tục. Headshot. Ôi trời ơi, trúng cổ thôi. Tiếp. Headshot. Tuyệt lại vào ngực. Bắn nữa. Trúng chân thôi, bắn lại. Ui tuyệt rồi. Cao quá rồi. Vẫn trúng ngực, may quá. Tiếp tục. Chuẩn nữa. Ôi trời ơi, trúng cổ thôi. Ngắm bắt đầu. Đầu này chân rồi. Headshot đấy, chửi mũ mà to à. Ồ, có mũ đội này. Headshot tuyệt. Siêu chưa. Headshot luôn. Rồi, trúng ngực thôi. Ngắm bắt đầu đó. Rồi. Tiếp tục. Cần chưa. Mũ đội không trúng đầu. Ngắm bắt đầu. Rồi trúng chân rồi. Ui, hai thằng luôn này. Quá trúng nhát rồi. Ui, tí trúng đầu mình. Bắn thằng chết. Headshot trúng đầu mình luôn. Nguy hiểm quá. Ui, cao quá. Chết đi. Em nữa. Headshot sơi. Một nhát trúng chân, một nhát trúng đầu. Đấy, đi liên tục này. Nữa. Nhanh, liên tục. Sơi. Hiện ra bắn trúng luôn. Nhanh, thịt càng nhanh. Nhanh nữa. Rồi. Đấy. Ra là chết. Đấy. Trúng một tí. Rồi, nhưng mà phóng nhảy như này thường là không hay trúng đầu. Rồi, trời ơi. Tiếp. Nâng lên đi. Headshot đi. Không được. Sao nó thành dính luôn. Lên đi. Đấy, này có gì phản phán đấy. Ôi, có thật đồng kiếm chạy vào đấy. Headshot hai chú luôn. Quá tuyệt vời. Phóng bằng rưỡi. Chết đi. Đấy. Có thật đồng kiếm bên dưới đấy. Phóng headshot. Trời tuyệt vời. Phóng hứng luôn. Hai thằng kia trước, rồi hai thằng rưỡi. Phóng phức, rồi, trời ơi. Phóng lên. Hai thằng nữa kìa. Phóng lên rưỡi. Thằng kia là bắn trúng đầu đồng đội. Tuyệt vời. Cảm ơn chú nha. Ui, thằng kia này nhím rồi. Cho nhát nữa. Rồi. Headshot. Thằng rưỡi là cầm kiếm nữa rồi. Tiếp 31 rồi. Giờ 31 anh rồi. Hạ thằng pháp sư bên trên không đó. Nó phun lửa rồi. Ôi, chúng một mũi rồi. Ôi. Chết đi, headshot luôn, đúng rồi. Chúng một mũi rồi. Có quả táo đây. Những hai mũi tên là bị một vào đầu thì nó nát cái dính luôn. Đó. Này phóng nhanh hơn. Đứng rồi. Một thằng chưa nó mới học là ui tên vào đâu nhiều quá nhiều mũi tên rồi bắn đi mày vậy được không chứ chết sao ủa trời cũng cổ thôi
thua lắm. Chịu chết đi. Đừng có nói rằng ý đấy có nào mình như là đội mũ đấy, thế nhìn ra ngoài mua thì đến mũi đấy đội mũ này. Chết đi. Xuyên cổ. Đấy, xuyên cổ cũng phải được cộng 4 điểm. Trời luôn. Đi kiếm mũ á, đây có xong. Quá tao là mũ là Noel này. Phải mua mới được. Trời cái con mũ lâu lâu này, đâu sợ. Cái này kín này, đấy, cái này đi. Đấy, đầu ông cái tên này, cái đẹp nhỉ. Này đó. Cái dưới là hồn đấy, cái này đi. Đấy. Để cái mũi tên mái chạc này trong đẹp này. Nó dùng cái trên. Thế nó dùng cái dưới sau. Dưới sau mình sẽ dùng cái chạc bắt đầu hiện vòng bảo vệ này. Đấy. Mình cũng vòng bảo vệ này. Đây còn mấy cái này nó chỉ phải mua nhé. Nó đỏ nó quay lại này. Đấy, sau mình sẽ mua cái này. Mình tiết kiệm tiền. Ok, quay lại đấy, chiến đấu luôn. Đi đấy. Này, nó một các bạn. Cái này thì thật đấy. Sửa thấy chưa? Thấy gió mới gọi chưa sửa. Chết chưa? Chết sọt rồi, lần nào. Chết sọt. Nó chỉ bắn tên là Sơn nhá. Liên tục rồi một thằng nữa là 3 cây. Thấy đời đi. 8 thằng rồi. Tiếp tục. Tiếp 9, 10 luôn. Có 10. Tiếp tục. Đấy, thằng nào chạy lên. Ui, 3 đồng luôn. Đúng rồi, mở vòng lên. Thằng cầm kiếm ạ. Không chết đâu. Bắn tiếp. Ui chắn nào che cho nhau to. Vừa chạy vào chết luôn. Sao mà không chụp lại. Ui giời, đến đầu. Đấy thằng dưới kìa. Ui là cái nó che mất đâu. Nguy quá. Bắn trúng đầu nào. Nhăn đâu. Ôi trời ơi. Đấy. Kìa vừa thò đầu vào cái dính luôn. Thấy chưa? Hết sóc liên tục nhá. Thằng này. Vẫn đầu chưa? Ấy. Ôi dính một cao. Ôi tôi sao? Là sao mà dùng màu bảo vệ được. Bắn đi. Đừng để nó bắn chúng mình sao? Bắn liên tục. Hết sọt luôn. Phóng. Liên tục. Bắn tiếp. Trúng rồi đâu. Nó bắn. Ý hết sọt. Có cái tên này có gì chữa không nhỉ? Có nhỉ? Đấy, quả táo. Phi táo. Phi chúng quả táo là mình sẽ hồi lại một tên kia nó mất luôn. Ôi đừng. Ôi sao nó bắn thẳng thế nhỉ? Đừng để nó bắn tiếp. May quá có mặt nạ. Thế. Không sao. Tới tao lấy. Đúng rồi. Chết đi. Trời. Thằng nhím chưa? Đấy. Chết luôn đi. Phóng hơi dậy. Đấy. Liên tục. Không tao gì. Đấy. Ôi mình dính một mũi tên rồi. Rồi, táo ơi. Bắn táo. Tuần tuyệt vời, bắn tuần hết nhỉ. Sửa hết sót luôn. Tiếp tục. Chết đi.
Đánh luôn chứ. Ý, ai có mặt nạ nhá. 27 mạng. 27 mạng, ui xuống cổ rồi. Tao rồi, ôi rồi. Chết đi, chết đi. Tuyệt vời, quá tuyệt vời luôn. Ui, có thằng người trên này. Ui, chúng mình ở đây rồi. 35 chú. Đấy, bị chết chưa? Đấy, thật kìa. Ui, nó bắt. Hay quá, pháp sư kìa, nó sẽ là pháp sư. Thì nó phi, phóng lửa, mệt lắm. Pháp sư này phóng lửa trở lắm. Nó dùng trên kìa, bắn chết luôn. Pháp sư. Hết xong pháp sư luôn. Ok, tao kìa, tao kìa. Ây da, đùa rồi. Chưa kịp dùng táo. Làm lại hết xong rồi. Thế rồi, hai thằng headshot. Nát lá. Bỏ thôi. Liên tục. Mưa này, tao thấy mưa đá kìa. Mưa đá nào. Mưa chưa? Mưa tên, mưa lao. Hiện đạt chết luôn. Hiện đạt lấy luôn. Lấy headshot luôn. Tuyệt vời. Chết đi, tuyệt vời, chính là không được. Nhiều lên 2 lần lúc đấy. Đúng rồi, bắt đầu lại luôn. Hai chú headshot. Một chú headshot là mình được 4 xu luôn. Ui, chúng đâu đi. Ui giời. Sượt vàng xuống. Sao lên đi. Chết rồi đấy, chúng đầu. Đấy. Chạy à. Em kiếm chạy ôi phí mất cái màu mà vậy đó. Không biết. Ngắm chuẩn thế. Đây là cái ngắm đấy. Người vẫn là vậy. Xuyên táo. Toàn đấy người. Tiếp tục xuyên táo ở trên cổ thôi. Cái này nó ngầu quá đi. Xuyên táo rồi các bạn. Treo. Lại chiến người qua. Cuộc chiến phóng vào. Chết đi. Đúng rồi. Wow. Này quá. Hai ông mình có nào bảo vệ. Hồi nhanh. Nào bảo vệ hồi nhanh. Nó đến đây rồi. Bảo vệ hồi nhanh. Chết luôn rồi. Hồi sợ hồi rồi. Chết rồi. Sư kìa. Rồi. Lúc 3 luôn. Liên tục như này nữa. Pháp sư kìa. Vậy thằng pháp sư chết luôn. Chết rồi nó tạm. Ui có khi ngầu nhờ. Chết đi. 43 mạng rồi. Phấn đấu lên 50 mạng nhá. Chúng cổ. Ý. Rồi chết đi. Chết luôn. Phóng nào. Ui, thôi dính một tên rồi. Phóng đây. Ui giời, mày quá, nó lên sẵn. Chết đi. Mày quá, phóng nào mà bảo vệ. Ngồi nhanh. Tôi nào bảo vệ nhanh. Ôi giỏi quá. Ôi thôi sao rồi, 56 mạng. Chết luôn. Wow. Thật tuyệt vời. Trận này mình hạ được 56 tên. Vượt chỉ tiêu 6 tên. Quá tuyệt vời luôn. Rồi. Nó sót xem có gì nào. Đấy. Đồ hay quá. Cái tiệm tiền mua những đồ này cũng được này. Có xẻng này. Binh 3 nữa. Sau mình xếp cái tiệm tiền mua đây mà bảo vệ. Cô đã quay ngược lại này. Tuyệt vời thế nhỉ. Nó này. Mũ là Noel này. Wow, đấy, đẹp đấy. Rồi mũ này là mũ Noel gì đây. Giống như là chữ Nam Mã Ủ Xô này.
có cả mũ lâu lâu đấy, đôi thứ trông đẹp đấy. Trời, nhìn ngầu chưa, mũ lâu lâu bạn nhìn ngầu chưa. Đấy, cái này nó vẫn là kính nhất, này đèo kính, cái mũ gì nữa, đấy con mũ đẹp thế nhỉ. Trời, cái mũ màu vàng đẹp thế, nhưng mà vẫn chưa mở khóa này, được 93 điểm thôi, mình mới hạ được có 56 thằng này. 93 thằng nữa được. Ui ôi, có mũ xương rồng, mũ dứa này. Ok, như vậy là video đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Video sau thì mình sẽ phấn đấu tiền để mua những mũ dứa, rồi thì mũ các kiểu là của tên mình là mã. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Đừng quên là đăng ký cho mobile game nhé. With your smile, now the sunshine brings the light.